Volevo essere un duro che non gli importa del futuro, un robot, un lottatore di sumo, uno spaccino in fuga da un cane lupo, alla stazione di Bolo, una gallina dalle uova d'oro. Però non sono nessuno, non sono nato con la faccia da duro, ho anche paura del buio, se faccio a botte le prendo, così mi truccano gli occhi di nero, ma non ho mai perso tempo, è lui che mi ha lasciato indietro. Vivere la vita è un gioco da ragazzi, me lo diceva mamma ed io cadevo giù dagli alberi. Quanto è duro il mondo per quelli normali che hanno poco amore intorno o troppo sole negli occhiali. Volevo essere un duro che non gli importa del futuro, no, un robot, medaglia d'oro di sputo, lo scippatore che t'aspetta nel buio, il re di Porta Portese, la gazza ladra che ti ruba la fede. Chào các bạn, hiện tại thì mình đang ở Napoli rồi đây. Mình đang đi thực tập ở Ý 3 tháng. Cuối tuần mình quyết định đi Napoli chơi. Thì cái chỗ mà mình thực tập nó cách Napoli khoảng tầm 3-4 tiếng tàu. Nhưng mà mình thấy tàu ở Ý rất là nhanh. Hôm qua là thứ 6 thì buổi sáng là xong. Buổi chiều mình đã đi tàu đến Napoli. Hôm nay thì mình sẽ đi Pompei. Thì bây giờ mình đang ở trên tàu đi Pompei sẽ từ Napoli đi Pompei mất khoảng tầm 30 phút đến 5 phút thì đấy. Chỉ mua hơn mình sẽ đến đâu. Mình sẽ review Pompei cho mọi người nha. Pompei là một cái thành phố gần Napoli và nó rất là đặc biệt bởi vì nó đã bị trôi hủy bởi vì là 2.000 năm trước ở đến tầm khoảng 10.000 năm sau. Không được bắt đầu được khai quật lên, thế nên là mọi thứ ở đây nó kiểu vẫn còn nguyên dấu tích của lịch sử ấy. Mình đang ở Pompei và bây giờ rất là nóng. Trời 24 độ thôi nhưng rất là nắng và không có cây nên là ammazzo il tempo provando con l'auto meditazione canto un po' nella testa e mi rimetto ripulendo il mio salotto dal terribile ricordo che resta di te. Các bạn ơi, không biết các bạn có thấy được không, nhưng mà mình đang ở một nơi rất là đẹp luôn. Đây, mình đang ở Agromagro. Không hiểu, cái chỗ này là mình phải leo một cái núi, nó có cầu thang để đi lên, nhưng mà đi được nửa đường thì cái cầu thang đấy nó đóng, nó chặn lại bằng một cái cổng, nên là mình phải trèo cổng lên, nên nó khá là đáng sợ ấy. Nên là bạn mình đi cùng bây giờ đã từ bỏ, bây giờ còn một mình thôi. Lo strano gioco del destino a Portofino m'ha preso il cuore nel dolce incanto del mattino il mare ti ha portato a me so chiudo gli occhi e a me vicino a Portofino. Thì hôm nay mình đã kết thúc một ngày ở Tropea rồi. Thì mình thấy Tropea rất là xinh và mình nghĩ là Tropea là khu đông khách du lịch nhất rồi so với cả cái vùng Calabria mà mình đang ở này. Lúc mình đến thì hiện tại đang cuối tháng 5 rồi nhưng mà đã khá là đông khách du lịch rồi và tất cả mọi người đều nói tới được cái khu trung tâm của nó rất là xinh xắn, cái kiến trúc của nó rất là đẹp, rất là xinh luôn, giống kiểu Ý. Shop bán quần, bán đồ cũng đặc biệt và cũng khá là rẻ và đa dạng đồ. Lúc mà vừa mới đến ấy, là mình đi qua một cái hàng kiểu mình đang đi qua, mình chỉ đang ngó mắt lên thôi. Thì đây là hàng thứ hai mình xem thì đang xem thì cái ông chủ trông rất là già. Ông ấy gọi bảo là vào đây ta cho xem cái này, xong rồi ông ấy bật cái khu trưng bày của ông ấy lên ấy thì bật là có nhạc này, xong rồi đồ nó tự động quay, rồi nước chảy, điêu khắc kiểu hình kiểu mọi người đang làm việc các thứ rồi đủ các thể loại nghề. Sau đấy mình phát hiện ra là cái nhà này là kiểu nhà nghệ nhân ấy, chuyên bán những cái đồ mà họ tự làm ấy. Vào trong xem là mình phát hiện ra là cái nhà thì có một vài các loại giá của 6 12 22
Âu thì cái từ 40 Âu trở đến quán trông cực kỳ đẹp luôn, nó kiểu vẽ cửa hàng Tropia này, bán đủ các kiểu là đặc sản. Thì mình đi vãi nhưng mà tại vì nó chỉ có hạn là mình chỉ mua cái 22 Âu thôi. Thành phố khá là bé, có một cái đặc biệt nhất là cái nhà thờ Thánh Maria thì nó ở trên cái đỉnh rất là cao, thành phố sẽ nhìn ra được view thẳng ra nhà thờ đấy. Sau rồi đằng sau thì là nước biển xanh ngát, trông kiểu như là cái nhà thờ đấy nó trồi lên dưới biển ấy. Nhưng mà được cái là cái thành phố này nó có cái view thẳng từ trên cao nhìn xuống biển, nhìn lên thì sẽ thấy là biển rất là xanh trong và kiểu nó sẽ đậm luôn ấy, trông rất là đẹp. Bãi cát thì rất là mềm và không có sỏi, đây là một cái điều rất là đặc biệt ở đây và kiểu cực kỳ hiếm hoi. Thì mình thấy là hầu hết bãi biển châu thì đều có sỏi. Vì như mình sẽ quay lại Tropia khoảng tầm 1 tháng nữa có thể bơi được. Bây giờ thì mình thấy mọi người đang bơi rồi, hơn với mình thấy vẫn hơi lạnh, chỉ có 22 độ thôi. Thì tháng sau hy vọng mình sẽ quay lại, mình sẽ đi một cái tour quanh cái vùng này, họ gọi là Coast of the God, thì sẽ có một cái tour đi thuyền rồi mình sẽ ngồi quanh đấy. Luna bianca che ci fai nell'oscurità, nel nostro mondo sei più di una star. Hiện tại thì mình đang ở Cabo Vaticano và mình đang ở giữa một cái vách đá. Tại vì đây là một cái đường xuống biển. Đây, cho các bạn xem. Đây là một cái đường xuống biển nhá. Nhưng mà rất là nguy hiểm và rất là nhiều người bảo là không nên xuống. Và mình chỉ muốn xuống ngó thử xem là cái đường xuống nó nguy hiểm đến mức nào thôi. Nhưng mà đi được vài bước thì sợ vãi. Tại vì cái đường này nó là kiểu đất nữa ấy, nên là rất là dễ trơn trượt. Mình sẽ quay lại. Poi tra poco inizia a nevicare. Anche il gatto solitario come noi ha messo un osso dove dorme il cane. È la notte di Natale. Bây giờ thì mình đang ở trên tàu để đi Sicily. Hôm trước mình không phải đi làm nữa nên là mình kiểu quyết định trong vòng 2 ngày là mình sẽ đi Sicily. Tại vì mình search thì từ chỗ mình đi nó chỉ mất 4 tiếng thôi. Giá cước của Sicily khá là rẻ, mình đặt kiểu trước một ngày ấy, nên là giá thì mình khá là ok. Hôm nay mình sẽ rời Taormina đi Siracusa và mình sẽ cho các bạn xem bến xe. Và đây là bến xe đó các bạn. Đẹp chưa ạ? Non chiedo mica un regno intero, dico io sono un indegno messaggero e cerco Dio in chi vendette onore per denaro e ora nel cuore mette un muro. Hello các bạn, bây giờ mình đang ở bãi biển Zambrone. Đẹp không? Xuất sắc luôn các bạn ạ. Mỗi tội là trời hơi nắng nóng một chút. Mà mình bị mất cái mũ của mình rồi nên là bây giờ mình phải độ tạm cái khăn này lên, không thì say nắng chết mệt mất. Hôm nay mình đã hơi say nắng rồi, chụp ảnh mệt mài quá nên là mình hơi say nắng nên là mình phải vào trong bóng râm đứng một lúc rồi. Bây giờ ngồi một lát rồi mình sẽ xuống bơi. Fuma sola ma intanto piange. Sembra una molto più grande di me, ma è una niña di mondo, figlia del porto e balla sopra una cassa. Al cuore le insegna in fretta che non è più una ragazza. Odia le foto, sogna una moto che vada forte e basta. Scappa da un dio che parla il gergo della malavita. Malavita, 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 malavita. Ti rivelo sempre un mare di cose sotto i veli delle giovani spose. Gli occhi neri mi sembrano. Rồi, mình đang ở Matera nhưng mà trời quá là nóng ấy. Thực ra bây giờ cũng chưa quá là nóng đâu, nhưng mà nếu mà ra ngoài nắng các bạn có thể nhìn thấy ánh nắng chói chang. Thành phố này rất là đẹp, mỗi tội là nắng lắm và nóng lắm ấy.
Ví dụ như ở bóng râm thì ok. Và bây giờ mới có 9 giờ nên là thời tiết mới có 30 độ nhá. Lát nữa chắc phải 35, 36 độ. Xung quanh không có ai luôn ấy. Không hiểu mọi người đi đâu. Ngày hôm nay thì mình sẽ đi Paris tiếp. Thì mình đang không biết là nên bắt chuyến xe nào. Mình có một chuyến xe lúc 10 giờ. Thì nếu mà đi chuyến 10 giờ đấy thì 15 phút nữa mình sẽ phải quay về nhà lấy đồ và đi. Hoặc là mình có một chuyến lúc 1 giờ 20, 4 tiếng nữa. Mình không biết mình có thể chịu đựng được 4 tiếng nữa theo cái thời tiết nắng nóng hay không. Mona Lisa che non hai mai visto un mazzo di rose. Non sarà mica colpa del tuo nome. Tu non ami, tu fai solo l'amore. Mona Lisa suo nome d'arte e ha voluto giocarsi a carte. La fortuna ma è già distante da qui. L'hanno vista sopra ad un treno che fuggiva dal suo veleno. Il passato è una serpe in seno, sa di